Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề đọc truyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Quán Bar Lãng Mạn, từ thách đấu tiểu lượng đến tình yêu bất ngờ, tác giả Bắc Qua. Chuyện thuộc thể loại ngôn tình đô thị, tình cảm hài nhẹ nhàng, góc nhìn nữ. Văn án, quán bar mới khai trương tổ chức sự kiện, uống 10 ly rượu thì có thể lấy đi bất kỳ đồ vật gì trong quán. Tôi uống hết 10 ly mà mặt vẫn tỉnh bơ, sau đó kêu anh chàng pha chế rượu đẹp trai bên cạnh rời đi. Sắc mặt điềm tĩnh của người chủ quán tầm trung niên cuối cùng cũng biến đổi. Cô bé, thả con trai tôi ra. Chương 1, thách đấu trong đêm khai trương, ông chủ quán bar hay. Chàng pha chế, quán bar ở phố bên cạnh sửa sang đã lâu cuối cùng đã khai trương, bạn thân hào hứng kéo tôi đến tham gia cuộc vui. Tao nói mày nghe, chủ quán bar là một ông chú kiểu như lưu manh giả danh trí thức, quyến rũ chết CMN người. Tôi nhắc chừng cô ấy, đàn ông già, mày không kiểm soát được. Dù sao thì nó từng thất bại trong yêu đương với một ông già hơn nó 9 tuổi. Lầm bĩu môi, yên tâm, tao biết chừng mực. Chủ yếu là hôm nay quán bar khai trương, uống 10 ly không say thì có thể tùy ý mang đi một đồ vật trong quán. Tôi với nó liếc nhau, hiểu ý, tôi được di truyền thiên phú uống rượu của ba, có thể uống nhiều hơn người bình thường. Vì thế lần này đi, có lẽ tôi sẽ mang được món gì đó đi. Khi chúng tôi đến nơi, quán bar đã đông nghẹt người. Bầu không khí cực kỳ sôi động, Lầm lôi tôi ra phía trước. Một người đàn ông cao gầy đang ngửa cổ uống một ly rượu, trước mặt anh ta đã có 5-6 chiếc ly rỗng. Ly rượu kia chưa uống hết, người đàn ông đã lắc người, vẹt đám đông chạy về phía toilet. Đám đông ồ lên, ha, anh chàng này không tệ, còn có ai muốn khiêu chiến không? Trước quầy bar có người lên tiếng, tôi nhón chân lên nhìn, người đàn ông không còn trẻ nhưng rất đẹp trai, mặc bộ vest dài, mái tóc dài được buộc lại phía sau. Lầm bên cạnh bật ra, chật quá đẹp. Giây sau, cô ấy túm tay tôi giơ lên, có người thách đấu. Ánh mắt mọi người đồng loạt nhìn về đây, tôi hơi đơ người, sau đó giật khóe miệng, tôi thử xem. Ông chú đẹp trai nhìn qua, mỉm cười. Cô bé, rượu của tôi rất mạnh. Tôi đi đến gần người đó, ly rượu mới đã được đặt lên trước mặt. Thử xem sao, 1 ly, 2 ly, 3 ly. Tôi uống nhẹ nhàng, nước chảy mây trôi bao nhiêu thì vẻ mặt mọi người chấn động bấy nhiêu. Uống đến ly thứ 5, chú đẹp trai kêu ngừng. Cô bé, từ từ thôi, đây là rượu cốc tai. Tôi xua tay, với lấy một ly khác, ngửa đầu uống cạn. Chú ấy thấy thế cũng không nói gì nữa. Người vây xem xung quanh dần dần không còn lên tiếng, ngóng cổ nhìn tôi uống rượu. Tôi cũng không dây dưa, chẳng bao lâu thì ly rượu rỗng trước mặt đã lên số 9. Tôi uống xong ly rượu cuối cùng, bụp, ly rượu không đặt lên bàn. Tuyệt, quá đỉnh, cô bạn nhỏ này uống dữ thật. Trong tiếng la ó ồn ào của mọi người, tôi tìm kiếm thứ gì để mang đi. Ánh mắt tôi lướt qua quầy bar, sau đó dừng lại ở một góc quầy bar. Dưới ánh đèn chớp tắt, chàng thanh niên áo sơ mi trắng cúi đầu lặng lẽ lau chùi ly. Hàng mi thanh mảnh đổ bóng tạo quầng tối dưới mắt, ngón tay thon dài lướt qua mặt ly. Tôi nhìn đến ngây người. Cô bé, nhìn chúng cái gì? Tôi nấc lên một tiếng, gì cũng được ạ. Chú đẹp trai cười khinh thường, yên tâm, chỉ cần trong quán bar tôi có, cô đều có thể mang đi. Tôi gật đầu, suy nghĩ mấy giây, lầm lén giật tay áo tôi, lấy cái chai màu xanh phía sau đi, đắt lắm. Tôi nhìn qua đó rồi nhấc chân đi qua. Lầm, đúng rồi, làm tốt lắm. Cô ấy nói nửa chừng thì mắc kẹt lại. Không chỉ cô ấy, tất cả người trong quán bar đều im bặt. Tôi tóm cánh tay anh chàng pha chế, sải bước ra cửa. Ông chủ quán bar xưa nay luôn bình tĩnh cuối cùng mặt cũng biến sắc. Đứng lại, cô bé, thả con trai tôi ra. Tôi quay đầu nhìn lại, không phải chú nói món gì trong quán bar cũng được à? Thái dương ông chú giật, nhưng đó đâu phải đồ vật. Tôi lại nhìn anh chàng đẹp trai đằng sau mình, giọng nghiêm túc, ông ấy nói anh chẳng là gì cả. Vẻ mặt anh chàng đẹp trai thoáng hiện vẻ kinh ngạc, sau đó phì cười thành tiếng. Em, không đợi anh nói xong, tôi đã dùng tay nắm chặt cánh tay anh, kéo ra khỏi cửa quán bar. Sau lưng vang lên tiếng Lầm, mẹ kiếp, vậy cũng được, tôi thề không phải là do tôi uống say. Chủ yếu là người pha chế đẹp trai này tôi quen. Trước kia trong trường cấp 3 chúng tôi có người học giỏi nổi tiếng, Tống Trầm. Cũng từng là người tôi yêu thầm 3 năm. Gió lạnh bên ngoài tạt vào mặt tôi, đầu óc hỗn độn ban nãy thoáng chốc tỉnh táo lại. Bàn tay truyền đến độ ấm kinh người. Tôi vội vàng buông tay ra. Ôm, Tống Trầm nhướng mày, ôm một cái à? Tôi nhìn anh, rồi lại nhanh chóng đảo mắt sang nơi khác. Uống 10 ly cốc tai mặt không đổi sắc, nhưng giờ mặt tôi lại đỏ bừng. Trong mắt anh chắc tôi là kẻ mượn rượu làm càn quái gì.
Chậc chậc, bốc đồng quá, thời trung học nghe nói cha mẹ anh ly hôn từ khi anh còn bé, hoàn cảnh gia đình khá phức tạp. Theo lý mà nói thì lúc này anh mới tốt nghiệp đại học. Sao lại làm việc ở quán bar, còn gọi người đàn ông kia là ba, thật khinh thường người ta. Tôi không nghĩ nhiều, chỉ muốn kéo anh ra ngoài trước. Quán bar là nơi vàng thau lẫn lộn, tôi vô thức cảm thấy người như anh không nên ở đây. Tôi và Tống Trầm hai mặt nhìn nhau, bầu không khí khá xấu hổ. Đúng lúc này, một người trong quán bar vội vã chạy ra. Người đó nhìn thấy chúng tôi thì mắt sáng lên. Cô ơi, anh ấy vội vàng lại gần. Cô Lâm bên trong kia là bạn cô phải không? Tôi gật đầu, phải, anh ấy. Cô ấy vừa uống một hơi hết 10 ly cốc tay, sau đó cương quyết kéo chủ chúng tôi muốn dẫn anh ấy đi. Tống Trầm quay sang nhìn tôi. Lâm Tinh, bạn em, muốn làm mẹ nuôi tôi. Tôi không lên tiếng, cất bước chạy vào quán bar. Tử lượng Lâm tôi biết, nhiều nhất là 3 ly. Khi tôi xông vào quán bar thì Lâm đã ôm chặt tay chú đẹp trai không buông. Tống Trầm đi tới bên cạnh tôi, hất hàm về phía chú đẹp trai. Đó là cha nuôi tôi, Ngụy Kiều Sinh. Tôi gật đầu, giờ thì biết rồi. Chúng tôi bên này 5 tháng tĩnh lặng, bên kia gà bay chó sủa. Cô bé, xuống khỏi người tôi, Ngụy Kiều Sinh quát khẽ, phong độ sắp không giữ được nữa. Mặt Lâm đỏ bừng, hiển nhiên là đã say. Cô ấy vừa lắc đầu vừa ôm cánh tay Ngụy Kiều Sinh chặt hơn. Không được, chính anh nói, lấy cái gì trong quán bar cũng được. Cô ấy vừa nói ra, khán giả trong quán bar đổ dồn ánh mắt về phía tôi. Tôi là người mới dẫn người pha chế trong quán bar đi. Này em gì đó, mau mang cô ấy đi. Tôi sải chân bước tới, nhân lúc Lâm không để ý thì kéo cô ấy khỏi vai Ngụy Kiều Sinh. Sau đó khiêng cô ấy lên, chạy một mạch không quay đầu lại. Quá mất mặt, hai đứa tôi hôm nay có khác gì ở nơi công cộng đâu. Tôi dẫn Lâm say như chết bỏ trốn mất dạng. Ra cửa, tôi liếc nhìn lại cửa quán bar. Đảo yêu quán, rất hợp, tốt, sau này không đến nữa. Nơi này làm người ta đau lòng. Chương 2, tình cờ gặp lại, chàng pha chế đẹp trai và mối tình năm 17. Sau khi ra ngoài được một lúc, tôi mơ hồ thấy có người đang đuổi theo. Nhưng tôi mệt tới mặt đỏ bừng, nhe răng trợn mắt rất khó coi. Vì thế tôi nghẹn một hơi, nhanh chóng đưa Lâm trốn khỏi hiện trường. Sau khi đưa cô ấy về nhà, tôi không còn chút sức lực, ngã quỵ xuống đất. Lâm ngủ mê mệt. Dần dần, cả nhà đều yên lặng. Mãi đến lúc này, tôi mới có thể bình tĩnh nhớ lại những việc xảy ra trong tối nay. Tôi chưa từng nghĩ đến việc gặp lại Tống Trầm trong hoàn cảnh này. Tôi không khỏi nhớ lại lần đầu tiên tôi gặp anh. Năm đó chúng tôi vừa vào lớp 10. Lâm Tinh, em lên bảng giải bài này đi. Tôi đang làm việc riêng thì bị thầy gọi tên. Tôi giật thót người. Tôi vào được trường này với thành tích phát huy vượt xa bình thường. Nội dung thầy giảng vừa khó vừa nhanh, tôi đã không theo kịp còn bị gọi lên bảng làm bài. Tôi càng hoảng. Lớp học yên tĩnh, mọi người đều ngước lên nhìn tôi. Mồ hôi lạnh túa ra. Tôi đọc đề 3 lần vẫn không hiểu. Lâm Tinh, làm đi, bài này không khó. Thầy ở bên cạnh thúc giục. Thưa thầy, một giọng nam trong trẻo vang lên ngoài cửa lớp. Tôi nhìn sang theo bản năng. Cậu bạn đứng ngược sáng nơi cửa khiến khó nhìn rõ mặt. Thưa thầy, em đến lấy bài thi lớp em ạ. Lớp băng trên mặt thầy toán tan ra ngay lập tức. Tống Trầm à, em đợi một lát, thầy quên mang theo, để thầy để văn phòng lấy. Tôi lên trong lòng, hóa ra cậu ấy là Tống Trầm, học sinh xuất sắc đứng đầu kỳ thi. Thầy vội vàng rời đi, tôi vẫn còn đứng trên bục giảng. Quay đầu nhìn Tống Trầm, dưới lớp, bạn bè bắt đầu làm việc riêng, không ai chú ý đến tôi. Tống Trầm bước tới vài bước, ngẩng lên nhìn bảng đen rồi nhìn tôi. Không làm được, tôi thành thật gật đầu. Cậu ấy chỉ vào đề, thử sử dụng công thức quy nạp. Cậu ấy nhìn thẳng tôi ngơ ngẩn gật đầu, sau đó nhìn đề bài nghĩ ngợi. Thật ra khi đó trong đầu tôi chỉ có 2 suy nghĩ. Một là cậu bạn này rất đẹp trai, 2 là công thức quy nạp là gì. May mà cuối cùng tôi đã viết được câu trả lời. Tôi không nhớ cách giải bài toán đó thế nào nhưng lại nhớ rõ cậu bạn tên Tống Trầm. Sau đó, nhớ mãi đến 3 năm. Hèn mọn ơi là hèn mọn. Tôi không ngờ da mặt Lâm còn dày hơn tôi. Mày đi với tao lần nữa. Tôi lắc đầu, tao không còn mặt mũi để vứt đi nữa. Lâm, ông chú đó thật hợp gu tao, cứ vậy mà từ bỏ tao không cam lòng. Nó nói đã tìm hiểu kỹ càng. Ngụy Kiều Sinh tuy là cha nuôi Tống Trầm nhưng thực tế thì không lớn tuổi lắm. Năm nay cũng mới 37, hơn nó 8 tuổi. Bây giờ nó như con thiêu thân, biết đó là lửa mà vẫn muốn đâm đầu vào. Tôi thì không, tôi muốn giữ mạng. Lâm thấy tôi ngọt nhạt gì cũng không chịu, không nói nữa. Tự mình chạy tới quán bar. Tôi nói với theo, nhớ đừng uống rượu. 10 phút sau, tôi xách túi, đổi giày vội vã ra cửa.
Tử Lượng, Lâm Lâm, tôi không yên tâm nổi. Quán bar Đào Yêu vẫn nhộn nhịp như trước. Tôi không dám vào, tìm quán cà phê đối diện ngồi chờ. Nếu Lâm Lâm có chuyện gì, gọi điện thoại thì tôi có thể vào ngay lập tức. Xin chào, Americano của cô. Có người đến trước mặt tôi nói. Tôi đang nhìn ra cửa quán bar, không quay đầu lại mà đáp, để đấy đi. Giọng này sao nghe quen thế? Tôi hoảng hốt quay lại nhìn người đó. Tống Trầm, sao anh lại ở đây? Anh mặc đồng phục nhân viên tiệm cà phê, đặt cà phê trong tay xuống bàn. Thế này không rõ sao? Tôi đang làm việc, tôi chỉ vào quán bar, không phải anh làm nhân viên pha chế ở bên đó sao? Tống Trầm cười, bên đó 357, bên này 246. Anh thật chăm chỉ, tôi thật xui xẻo. Tống Trầm bận việc xong thì cũng bê một tách cà phê ngồi xuống đối diện tôi. Tôi ngạc nhiên, anh hỏi, thấy em cứ nhìn về quán bar, đang lo cho bạn em sao? Tôi, Tử Lượng của nó không ổn lắm. Tống Trầm, yên tâm, ông chủ sẽ trông chừng hộ. Anh nói ông chủ chính là Ngụy Kiều Sinh. Tôi do dự, nhưng vẫn nói, chuyện lần trước tôi xin lỗi, tôi với bạn mình làm loạn ở quán bar, hỏng sự kiện của bên anh. Tống Trầm cười cười, không sao, nhờ có hai em mà không khí rất sôi động. Tôi nhẹ nhõm thở ra, vậy là tốt rồi. Tống Trầm, nhưng tôi muốn hỏi một câu. Dạ, anh, lúc đó em nghĩ gì vậy? Tôi mới uống một hớp cà phê, suýt tí là phun ra ngoài. Im lặng mấy giây, tôi nói chân thành, thấy anh đẹp trai nên nổi lòng tham, nhưng giờ đã ý thức được vấn đề của mình, cũng đã suy ngẫm sâu sắc, mong anh thứ lỗi. Đùa, tôi đâu thể nói lúc đó tôi có ý định cứu vớt thanh niên bị sa ngã. Tống Trầm liếc nhìn tôi, ý vị thâm trường. Tôi không dám nhìn anh, quay đầu nhìn ra cửa sổ. Trùng hợp lúc đó có bóng dáng cực quen thuộc vừa ra khỏi cửa quán bar. Lâm Lâm, nghiêng ngả, nhìn là biết mới vừa uống rượu. Theo sát phía sau là hai người đàn ông đang đến gần Lâm Lâm. Tôi bật đứng dậy mở cửa chạy ra ngoài. Chưa kịp đến trước mặt Lâm Lâm thì đã thấy Ngụy Kiều Sinh cũng bước ra. Này, làm gì đấy? Anh ấy đi tới bên cạnh Lâm Lâm, nhìn hai người đàn ông kia, chỗ của tôi mà các người cũng dám làm càn. Hai người kia nhìn nhau, xốc lại cổ áo rồi bỏ đi. Ngụy Kiều Sinh đỡ tay Lâm Lâm, cô à, sao Tiểu Lượng lại kém thế? Lâm Lâm nheo mắt nhìn anh ấy, sau đó chợt điểm điểm lên mũi anh ấy, cười, nghịch ngợm, nếu tôi uống được nhiều thì không phải anh sẽ không ra ngoài sao? Mắt tôi, giám định hoàn tất, lại say. Trước khi Ngụy Kiều Sinh ném nó vào thùng rác thì tôi đã kịp thời nhảy tới. Ông chủ Ngụy vất vả rồi. Tạm biệt ông chủ Ngụy. Tôi đỡ Lâm Lâm, lập tức chạy biến. Phía sau vọng tới tiếng Ngụy Kiều Sinh và Tống Trầm nói chuyện. Cô gái kia nhìn quen thế, là cô gái lần trước lôi em chạy. Anh nói rồi mà, cô bé rất can đảm. Trước sự khiển trách của tôi, Lâm Lâm hứa đến quán bar không bao giờ uống rượu nữa. Sau mấy lần đến Đảo Yêu, cô ấy mang về vào tin tức nhỏ. Ngụy Kiều Sinh với Tống Trầm nói là quan hệ cha con nuôi nhưng thật ra như bạn bè hơn. Ngụy Kiều Sinh khi còn trẻ lăn lộn ngoài đời, lúc nhà Tống Trầm xảy ra chuyện, cậu ấy bị bắt nạt, chính Ngụy Kiều Sinh ra mặt. Qua lại nhiều lần, hai người thân thiết hơn. Để chống lưng cho Tống Trầm, Ngụy Kiều Sinh tuyên bố với bên ngoài Tống Trầm là con nuôi anh ấy. Cô ấy nói vậy, tôi chợt nhớ ra một việc, đó là học kỳ 2 năm lớp 11, Tống Trầm đột nhiên xin nghỉ 1 tháng. Tôi hỏi thăm nhiều lần mới biết nhà anh xảy ra chuyện. Bố anh bài bạc vay tiền của những người chuyên cho vay nặng lãi rồi bỏ trốn, bỏ lại mẹ con Tống Trầm. Đám người đến đòi nợ, bà nội anh tức giận xuất huyết não phải nhập viện, không bao lâu thì qua đời. Thời gian đó rất nhiều người nói có lẽ Tống Trầm phải thôi học. Tôi rối rắm cả tuần, cuối cùng lấy hết can đảm ôm con heo đất tiết kiệm đến nhà Tống Trầm. Ngõ nhỏ hẹp quanh co, tôi đi một lúc thì bị lạc. Trong lúc lo sợ thì nghe tiếng đánh đập, mắng mỏ bên cạnh vọng đến. Cha mày thiếu tiền chúng tao, hắn chạy thì chúng tao tìm mày đòi. Mẹ kiếp mày còn dám chạy, nghe nói mày học rất giỏi. Ha ha ha, mày có người cha như vậy thật đáng tiếc. Tôi giật mình, lần theo âm thanh mà đi về bên đó. Ngõ nhỏ tối đen nhưng vẫn có thể nhìn thấy. Người ôm đầu cuộn tròn trên đất kia không phải Tống Trầm sao? Tôi chưa từng nghĩ một người như anh lại rơi vào tình cảnh chật vật như thế, còn có phần đáng thương. Nhìn anh, không hiểu sao lòng tôi rất khó chịu. Những người đòi nợ đó không buông tha anh. Bây giờ làm gì? Đầu óc tôi ngu ngốc không nghĩ ra được cách gì hay. Tôi chạy ra xa mấy bước, gân cổ hét, chú cảnh sát. Ở ngay bên trong có người đánh nhau. Không lâu sau, tôi thấy đám người hùng hổ ra ngoài. 10 phút sau, Tống Trầm cũng khập khiễng đi ra ngoài. Lâm Lâm hỏi, sau đó thì sao? Tôi nhún vai, không có sau đó. Anh ấy không nhìn thấy tao cũng không nói với anh ấy.
Tao nhờ người để con heo đất bên ngoài cửa nhà anh ấy. Nhưng chút tiền đó có lẽ không có ích gì. Nhưng sau 1 tháng xin nghỉ, Tống Trầm đã quay về trường học lại bình thường. Có lẽ khi đó anh đã quen biết với Ngụy Kiều Sinh. May mắn là Tống Trầm vẫn giữ vững ngôi vị đầu khóa. Quay về trường, anh ấy vẫn là sự tồn tại mà tôi phải ngước nhìn. Lại lần nữa đến đảo Yêu Ba là một ngày trước lễ Quốc khánh. Công ty chúng tôi tổ chức tiệc ở đây, thực sự là trùng hợp. Sau vài ly, mấy đồng nghiệp nữ trẻ bắt đầu trò chuyện khe khẽ, thường nhìn về phía quầy bar. Tiểu Lâm, cô nhìn kìa. Đồng nghiệp kéo tay áo tôi, ý bảo tôi nhìn sang bên kia, anh chàng pha chế đẹp trai ghê. Tôi nhìn sang bên đó, Tống Trầm vừa ngẩng lên, ánh mắt chạm nhau, anh cười với tôi. Đẹp, đồng nghiệp bật thốt, tôi biết sao quán bar này lại kinh doanh tốt thế rồi. Có hẳn một tấm bảng hiệu sống. Mấy đồng nghiệp nam nhìn thấy cảnh này dĩ nhiên là không vui, hét to, chỉ uống rượu không thì chán lắm, chơi trò gì đi. Trò chơi này là một trò chơi số, mà tôi là kẻ rốt toán, sau 3 vòng thoát nạn kinh hồn thì cuối cùng cũng dính bẫy ở vòng thứ 4. Nào, Tiểu Lâm, chọn mạo hiểm đi. Tôi sợ hãi, tôi chọn nói thật. Đồng nghiệp la ó, mấy người trước đều nói thật không thú vị, muốn chơi thì chơi mạo hiểm. Yên tâm, không làm khó cô quá đâu. Đồng nghiệp nhìn quanh một vòng, lướt qua quầy bar thì mắt sáng lên. Thế này đi, cô đi hỏi xin WeChat của anh chàng đẹp trai kia. Sao, cái này không khó quá chứ? Tôi đứng lên không do dự, dưới ánh mắt ngạc nhiên của đồng nghiệp, tôi đi ra hiên ngang lẫm liệt. WeChat Tống Trầm, đùa, khi tốt nghiệp cấp 3 tôi đã S, tuy rằng chưa bao giờ trò chuyện, nhưng làm bộ làm tịch thì vẫn phải làm cho ra dáng. Chương 3, từ cú lừa ngọt ngào đến tình yêu bất ngờ, chuyện tình cô nàng cho thuê nhà. Khi tôi đi tới, Tống Trầm đang pha chế. Anh nhìn tôi, đi cùng bạn. Tôi cười, đồng nghiệp, anh đưa ly rượu vừa pha cho tôi, nếm thử. Tôi hơi kinh ngạc, đây là Tống Trầm, tôi tự chế, tôi gọi nó là tuổi 18. Tuổi 18, tôi nhẩm cái tên này trong lòng, đưa tay đón ly rượu, không hỏi thêm. Dưới ánh mắt Tống Trầm, tôi nhấp một hớp, sau đó suýt nổ ra. Đáng quá, có lẽ biểu hiện tôi quá khoa trương nên Tống Trầm bật cười. Đắng quá phải không? Tôi vừa định gật đầu, bỗng ngừng lại. Tôi chép miệng, vị đắng trong miệng nhạt dần, lại có phần ngọt ngọt. Sao rượu này vừa đắng vừa ngọt? Tống Trầm, cho nên mới gọi là tuổi 18. Tôi ngẩn ngơ, Tống Trầm pha chế là tuổi 18 của anh. Đồng nghiệp của em đang nhìn. Tống Trầm nhắc nhở, tôi định thần lại, không sao, quấy rầy anh. Tôi đi trước, dứt lời, tôi cầm di động quay về. Đồng nghiệp nhiều chuyện, sao? Lấy được không? Tôi định trả lời thì họ đã rút điện thoại ra. Làm phiền cô chuyển qua đi, cảm ơn. Tôi khựng lại, cất điện thoại vào túi. Xin lỗi, không lấy được. Thực hiện mạo hiểm thất bại, tôi tự phạt 3 ly rượu, sau đó nằm gục xuống bàn bất động. Bây giờ không giả say thì còn chờ khi nào? Cơ hội tốt thế này tôi phải nắm chắc. Tiểu Lâm say rồi, cô ấy uống ít lắm. Lần nào bộ phận chúng tôi tụ tập cô ấy cũng gục trước hết. Kệ cô ấy đi, chúng ta uống phần mình. Rất tốt, kỹ thuật diễn xuất của tôi lại tiến bộ. Khi sắp tàn cuộc, tôi tỉnh lại đúng lúc. Mọi người về trước đi, lát nữa bạn tôi đến đón. Đồng nghiệp đi rồi, tôi lại nằm bò lên bàn một lúc. Đau đầu, ồn ào quá, ban nãy mọi người thật sự rất ầm ĩ. Lúc này quán bar khá yên tĩnh đến mức tôi có thể nghe tiếng trò chuyện từ phía quầy bar. Tiểu Tống, cậu tìm nhà được chưa? Vẫn chưa, tiếp tục xem thôi. Hay là cậu qua bên chỗ tôi ở? Phiền lắm, tôi giỏng tay lên nghe cho rõ. Tống Trầm đang tìm nhà. Sao tự nhiên bên kia im lặng? 3 giây sau, tôi được ai đó đỡ dậy. Tôi giật mình suýt nhảy dựng lên, nhưng đột ngột kiềm lại. Tống Trầm cõng tôi khỏi quán bar, cảm nhận hơi nóng như thiêu đốt từ người anh, tim tôi đập thình thịch. Say thật? Tống Trầm hỏi tôi nhắm mắt lại. Say mới lạ. Tống Trầm cũng không vạch trần tôi, cứ thế cõng tôi đi xa. Cuối cùng lương tâm tôi không cho phép, nhảy từ lưng anh xuống. Nhưng nói gì thì nói, đêm này cũng đáng giá. Ởm gió lạnh thổi một hồi thì tôi tỉnh hơn nhiều rồi. Tôi bắt đầu trợn mắt nói dối. Tống Trầm cười, ngay từ đầu em không có say. Đây không giống tôi dự đoán. Người này sao mà không cho người ta bậc thang để xuống vậy chứ? Tôi vô thức vặn lại, vậy anh còn cõng tôi ra. Tống Trầm im lặng vài giây, sau đó nói, có lẽ vì em đẹp nên nổi ý xấu. Lời này hình như hơi quen, giống như lúc trước tôi lấy cơ nói bừa với anh. Thấy tôi không nói gì, anh cũng không nói thêm lời nào. Đi thôi, tôi đưa em về. Trên đường về tôi bận suy nghĩ chuyện tìm nhà của anh. Bây giờ anh làm cùng lúc 2 công việc, có thể thấy cuộc sống anh khá tung quẫn. Giờ lại đi tìm nhà, anh chắc là rất mệt mỏi.
Ánh đèn đường mờ nhạt chiếu vào người khiến cả người anh như bừng sáng lên. Tôi không kìm được nghiêng đầu nhìn anh, rồi lại rời tầm mắt đi. Khi nhìn tới lần thứ 3 thì Tống Trầm cũng nhìn lại. Đẹp không? Tôi thẳng thắn, đẹp. Tống Trầm sửng sốt, sau đó bật cười, em không hề thay đổi. Anh nói, lần đầu gặp em cũng thản nhiên nói với tôi câu không như vậy. Tôi về tới nhà mà đầu óc vẫn còn ong ong. Tống Trầm vẫn luôn nhớ tôi. Đây là điều tôi chưa bao giờ nghĩ tới. Tôi nằm trên giường một lát, rồi lấy di động ra gọi cho mẹ. Alo mẹ, căn nhà ở phố Tây Bình của mình cho thuê chưa ạ? Không có gì, mẹ đừng cho thuê, con có chút việc, dạ. Nói chuyện điện thoại xong, tôi lại mở danh bạ WeChat. Click tìm Tống Trầm. Khi tốt nghiệp cấp 3, tôi lấy hết can đảm đi tìm Tống Trầm muốn xin WeChat. Khi đó có rất nhiều người add WeChat nên tôi vội vàng quét mã QR rồi bỏ chạy. Giờ nghĩ lại, chắc là Tống Trầm cũng không biết tôi là ai, cũng không biết có xóa tôi không. Tôi ngẫm nghĩ vài phút rồi gửi tin thứ nhất. Bạn muốn ở trong một ngôi nhà thoải mái, đến với tôi để an cư. Môi giới mua bán nhà, thuê nhà, nơi sẽ giúp bạn tiết kiệm thời gian, công sức và tiền bạc. Bạn thân mến, bạn có muốn thuê nhà không? Gửi đi thành công, tôi thở phào nhẹ nhõm, cũng may chưa bị xóa. Bên kia nhanh chóng trả lời, hỏi chấm. Tôi lại nghĩ rồi gõ, bạn thân mến, gần đây bạn có nhu cầu thuê nhà hay mua nhà không? Trong tay tôi hiện có một căn nhà vị trí đẹp, giá cả phải chăng? Bạn thân mến muốn xem xét không? Chấm, bên kia im lặng vài giây, giá cả thế nào là phải chăng? Hù hù hù, Tống Trầm quả thật thiếu tiền. Tôi chém xuống nửa giá phòng thông thường. Địa điểm trên phố Tây Bình, tiền thuê 2.000 nhân dân tệ một tháng, tầm 6,5 triệu Việt Nam đồng. Tống Trầm chậm chạp không trả lời. Tôi sốt ruột bắt đầu gặm tay, rồi lại gõ chữ, bạn thân mến, giá cả chúng ta có thể thương lượng. Bên kia vẫn không có phản hồi. Tôi tiếp tục, hay là 1.000, lần này có phản ứng. Tống Trầm gọi điện thoại qua. Tôi sợ tới mức suýt ném điện thoại ra xa, run run rẩy rẩy nhận điện thoại. Tôi bóc mũi lên tiếng, alo. Ngài muốn thuê nhà sao? Tiếng Tống Trầm bên kia mang ý cười, Lâm Tinh, em đang làm gì vậy? Tôi cúp luôn điện thoại, tốc độ tay chưa bao giờ nhanh như vậy. Chấm, tôi còn không kịp định thần, Tống Trầm đã gửi tin nhắn ảnh chụp màn hình qua. Đó là giao diện trò chuyện của anh ấy, ghi chú bên trên rất rõ ràng, Lâm Tinh. Và đoạn trò chuyện bên dưới thì đang cười nhạo tôi là đồ ngốc. Thế giới này hủy diệt đi, da mặt mới mọc lại lần nữa ném sạch trước Tống Trầm. Tôi trốn ở nhà tự hỏi nhân sinh, kỳ lạ là Lâm Lâm cũng hoàn toàn tỉnh ngộ, không còn chạy tới đảo yêu nữa. Tôi hỏi cô ấy, sao, ông già lừa tình mày? Lâm Lâm lắc đầu, mệt, nghỉ mấy ngày, ông già kia xương cốt hơi khó gặm. Tôi gật đầu, cũng phải, lão đại Ngụy nhìn là biết cao thủ tình trường, thân kinh bách chiến. Mày suy nghĩ kỹ hơn cho ổn. Hai đứa liếc nhau, cùng thở dài, khó chị khó em đây. Mà này, sao mày lại thích Tống Trầm? Lâm Lâm nghiêng đầu nhìn tôi, chỉ vì anh ta giải cho mày một bài. Tôi suy nghĩ, phải mà cũng không phải. Nói cho đúng thì không có Tống Trầm tao không thi đậu đại học. Đối với tôi, Tống Trầm là ngôi sao mai. Thời điểm anh xa xuống tận đáy kia cũng là thời gian sự nghi ngờ bản thân của tôi nghiêm trọng nhất. Vì không theo kịp tiến độ của giáo viên, tôi thường cảm thấy bất lực. Thêm vào đó là tuổi dậy thì đầy mụn trứng cá. Điểm số của tôi giảm mạnh theo tâm trạng. Khi đó tôi đã dự định bỏ thi đại học. Tống Trầm đã làm tôi thấy hy vọng. Anh quay lại trường, lại lần nữa đứng đầu bảng, dường như không hề bị chút ảnh hưởng nào. Thái độ của anh làm tôi hổ thẹn. Anh như ngôi sao mai trong đêm tối, chỉ đứng nơi đó, trên người tự có ánh sáng riêng mình. Vì vậy, thích Tống Trầm, tôi cảm thấy đó là điều tự nhiên. Không lâu sau tôi nhận được điện thoại của mẹ. Con để chìa khóa căn hộ phố Tây Bình ở đâu thế? Giọng mẹ oang oang làm tôi tỉnh ẩn. Sao vậy ạ? Nhà cho thuê, mẹ phải đưa chìa khóa cho người ta. Tôi như cá chép lộn mình bật dậy. Không phải con nói rồi sao? Đừng cho thuê, con có người bạn nói không chừng sẽ thuê đó. Mẹ ngạc nhiên, vậy giờ sao đây? Cậu này thuê giá cao. Mẹ đồng ý rồi, tôi, chờ con tới rồi tính. Tôi cầm chìa khóa lo lắng chạy tới phố Tây Bình. Sau đó, cùng người đứng trước nhà, Tống Trầm, hai mặt nhìn nhau. Nhà tôi đã xem qua, đúng là không tệ lắm. Tống Trầm chìa tay ra trước mặt tôi, vậy nên, chìa khóa đâu? Tôi cứng ngắc đưa chìa khóa cho anh, rồi kéo mẹ qua một bên. Mẹ tính anh ấy bao nhiêu? Mẹ giơ 5 ngón tay. Nhiêu đây? Tôi im lặng, mẹ còn rất tự hào. Tôi chợt thấy tội lỗi vì lừa gạt thanh niên ngây thơ vô tội. Mẹ đi rồi, chậm chạp bước vào nhà. Tống Trầm đang xem nhà. Tôi, nếu anh thấy tiền thuê hơi đắt thì chúng ta có thể bàn lại. Tống Trầm,
cũng ổn, không quá đắt. Tôi im lặng mấy giây, không lên tiếng. Tống Trầm quay lại nhìn tôi, em cảm thấy tôi rất nghèo. Tôi hỏi, chẳng lẽ không phải sao? Tống Trầm cười, quán bar Đào Yêu là tôi với anh Ngụy mở, nói cách thì tôi cũng là một trong những người chủ. Quán cà phê đối diện Đào Yêu cũng là tôi mở, cho nên trước mắt thì tôi vẫn có thể thuê nhà của em. Tốt, vai hề lại là tôi. Tôi mỉm cười, vậy tốt rồi, ngài thong thả xem, tiểu nhân cáo lui trước. Nói rồi tôi quay đi, lại mất mặt, nhưng lần này tôi chạy trốn không thuận lợi. Mới đi khỏi một con phố đã nhận được bức ảnh Tống Trầm gửi. Trong ảnh là một hộp các tông cũ, tôi mới thấy trong góc nhà có ít đồ lặt vặt, em có còn cần không? Tôi thản nhiên nhìn lướt qua, rồi ngây người. Trong thùng chứa đầy những quyển sách linh tinh, quyển trên cùng có lộ ra mép của một lá thư. Tôi nhớ rõ lá thư đó, tôi đã dùng nó viết nháp lá thư tỏ tình của mình. Cần, anh chờ chút, tôi đến ngay. Tôi gửi tin nhắn thoại qua rồi cất bước chạy như điên. Bây giờ tôi chỉ có thể cầu nguyện Tống Trầm đừng táy máy tay chân. 5 phút sau, tôi quay lại phố Tây Bình lần nữa. Tống Trầm ôm thùng giấy đứng ở cửa chờ tôi, biểu hiện vẫn bình thường. Phù, tôi thầm thở phào nhẹ nhõm, sau đó mặt không đổi sắc nhận lấy cái thùng. Làm phiền rồi, trước khi đi, Tống Trầm gọi tôi, Lâm Tinh, em, tối mai có rảnh không? Tôi hơi ngạc nhiên, sao vậy? Anh nhìn tôi, để cảm ơn em tìm giúp tôi ngôi nhà tốt như vậy, tôi mời em uống ly rượu. Cảm ơn đã nhắc về những điều ngu ngốc tôi đã làm. Chương 4, yêu phải chàng pha chế, từ lời tỏ tình vụng về đến tình yêu năm mới. Nhưng mà tối hôm sau tôi vẫn đến quán bar Đào Yêu. Đêm nay đông khách, Tống Trầm khá bận rộn. Tôi ngồi trong góc đợi anh, phải nói là đàn ông nghiêm túc làm việc rất đẹp trai. Tôi nhìn đồ pha chế rượu không ngừng tung bay trên tay anh, động tác thuần thục khéo léo, khá quyến rũ. Nhưng hiển nhiên không phải mình tôi thấy vậy. Tôi chỉ thất thần một lúc mà trước quầy bar của Tống Trầm đã có người đứng, trang điểm, ăn mặc không tầm thường. Tiếng trò chuyện khe khẽ của quần chúng ăn dưa xung quanh lọt vào tai tôi. Thấy cô gái kia không? Sao, cô ấy là siêu cấp VIP của quán bar này đấy, gia đình giàu có quyền thế. Cô ấy xem trọng người pha chế kia. Tim tôi hững một nhịp, bất giác đi về quầy bar. Tống Trầm, mỗi ngày tôi đến đây không phải là cho anh thể diện sao? Yêu cầu anh uống ly rượu mà anh lải nha lải nhải thế. Người phụ nữ dựa vào quầy bar, nhìn Tống Trầm, đưa cho anh một ly rượu. Tống Trầm liếc nhìn cô ta, không nhúc nhích. Người phụ nữ đó lại rót một ly rượu, lại mặc kệ tôi. 2 ly rượu không giải quyết được vấn đề đâu. Không khí giữa họ khá lạ lùng. Đầu óc tôi vừa động thì đã đi thẳng tới trước, cầm ly rượu trước mặt Tống Trầm lên. Xin lỗi, hơi khát, cho mượn ly nước. Đừng hỏi, tôi cũng không biết sao cái cớ tệ vậy, tôi cũng nghĩ ra. Tôi nốc cạn ly rượu trong một ngụm, sau đó dưới ánh mắt ngạc nhiên của người phụ nữ kia, muốn lấy ly thứ hai. Nhưng không thực hiện được. Tống Trầm nắm cổ tay tôi, nhìn tôi. Anh lấy ly rượu còn lại, không do dự ngửa cổ uống cạn. Người phụ nữ nhìn chúng tôi, sau khi ngạc nhiên thì lộ vẻ ghét bỏ. Có bạn gái không nói sớm, hại bà đây phí công, nhàm chán. Người đó tức tối bỏ đi. Tôi khựng lại, đang định nói thì Tống Trầm thả nhẹ tay tôi, ngã ngồi xuống ghế. Nhìn dáng vẻ của anh, tôi giật mình, chẳng lẽ say rượu? Tiểu Lượng còn thua cả Lâm Lâm. Tôi luống cuống đỡ anh dậy. Lúc này Ngụy Kiều Sinh mới từ bên ngoài vào. Ồ, sao đây? Tôi cười ngược, hình như anh ấy say. Ngụy Kiều Sinh nhướng mày, say. Anh ấy liếc nhìn Tống Trầm, uống nhiều ít. Tôi, 1 ly. Ngụy Kiều Sinh, Tiểu Lượng Tống Trầm rất tệ, giờ có lẽ say thật. Anh ấy quay sang tôi, cô Lâm, làm phiền cô một việc được không? Tôi, việc gì? Cô có thể giúp chăm sóc cậu ấy không? Bây giờ quán bar khá bận, tôi còn phải tiếp khách. Tôi nhìn Tống Trầm nằm ghé lên bàn. 3 giây sau, rất chính nghĩa nói, anh cứ yên tâm giao cho tôi. Tống Trầm say nhìn rất ngoan, rất muốn sờ sờ. Tôi cố tỏ ra bình tĩnh, nhưng mà Ngụy Kiều Sinh đi không bao lâu, tôi không nhịn được mang ghế đến ngồi trước mặt Tống Trầm. Rồi ngồi đó nhìn anh không chớp mắt, xung quanh tiếng người ồn ào, có vẻ không chú ý đến chúng tôi. Tôi chần chừ một lát, sau đó giơ tay sờ sờ tóc Tống Trầm. Mấy giây sau lại véo véo ngón tay anh, có vẻ hơi biến thái, nhưng lại thú vị không hiểu nổi. Ai mà biết, một lúc sau, tôi lại không nhịn được giơ tay lên định chọc mặt anh. Nhưng bàn tay mới đưa đến trước mặt, còn chưa kịp đụng vào mặt anh thì tay đã bị giữ lấy. Tôi hoảng hốt nhìn Tống Trầm, anh ngước lên nhìn tôi, giọng bình tĩnh, không có nửa phần say rượu, sao em lại lén lút vậy? Tôi có tật giật mình, lắp bắp, thấy anh đẹp trai quá, nhất thời nổi ý xấu. Tống Trầm, em chỉ có cái cớ duy nhất này sao?
Tôi sững người nhìn anh, sau đó lắc đầu, còn một cái nữa. Tống Trầm nhìn tôi là vì thích anh. Tống Trầm nhìn tôi rồi cười khẽ. Tôi có thể nhận thấy anh rất vui. Chậc, tôi đang chuẩn bị tìm cớ chạy thì anh giữ chặt những ngón tay tôi không buông. Anh mỉm cười, rồi ngẩng đầu nhìn tôi. Cô nhóc này, sao mà lời tỏ tình cũng muốn cướp của anh? Những lời này như tiếng sét bổ vào đầu tôi choáng váng. Tôi không phản ứng trong thời gian dài, cứ nhìn thẳng anh như ban nãy. Tống Trầm cười, giơ tay gõ nhẹ lên đầu tôi. Hoàn hồn, tôi giật mình, mặt nóng bừng. Anh, lắp bắp cả buổi cũng không ra được câu hoàn chỉnh. Tống Trầm thở dài, đi thôi, tìm chỗ nào chúng ta từ từ nói. Quán cà phê đối diện, tôi với Tống Trầm ngồi đối mặt nhau, bầu không khí vừa mập mờ vừa xấu hổ. Dĩ nhiên đó là cảm giác của tôi. Tống Trầm thì thong dong hơn nhiều. Anh nói trước nhé. Tống Trầm nhìn tôi, Lâm Tinh, anh thích em từ rất lâu rồi. Không nhớ được là khi nào, có lẽ là khi lớp 12 em lén lút nhờ người mang đồ ăn sáng cho anh, còn lừa anh nói là tiệm bánh bao có chương trình mua một tặng một. Nói xong anh cười trước, Lâm Tinh, anh không ngốc. Anh không ngốc, tôi ngốc. Đầu ngón chân tôi bắt đầu đào đất, hóa ra những chuyện ngu xuẩn mà tôi làm anh đều biết. Không chỉ đưa đồ ăn sáng, còn có trái cây, bánh ngọt, khăn quàng dệt tay. Lý do đều như nhau, mấy tiệm đó có chương trình khuyến mãi. Tôi cho rằng tôi là người vô hình trong thế giới của anh, nhưng không ngờ tôi trần trụi trong thế giới của anh. Tống Trầm như không nhận thấy sự quẫn bách của tôi, tiếp tục nói, có lẽ là năm 11, ở ngõ 13. Tống Trầm dừng lại nhìn tôi, Lâm Tinh, giọng em rất to. Còn con heo đất tiết kiệm, đáng yêu quá nên anh không nỡ đập. Tôi kinh hãi nhìn anh, sao việc này mà anh cũng biết, có lẽ là sớm hơn. Tống Trầm nói rồi nhìn tôi mỉm cười, em còn nhớ tuổi 18 không? Ly rượu anh pha chế. Tôi gật gật đầu, một ly rượu kỳ lạ như vậy đương nhiên là ấn tượng sâu sắc. Ly rượu đó là tuổi 18 của anh, vô cùng cay đắng nhưng may mắn gặp được vị ngọt của em. Tôi không biết nói gì, trong đầu pháo hoa nở bung, người như đang ngâm trong bể mật. Tôi gắng gượng đáp lại, anh nói xong rồi. Tống Trầm gật đầu, tôi lại hỏi, vậy giờ, tới em. Tống Trầm lại gật đầu, tôi hắng giọng, thì chuyện em thích anh, em là thấy sắc nổi lòng tham. Tống Trầm lại cười, tôi vô thức hỏi, anh cười gì vậy? Tống Trầm, anh cảm thấy may mắn là anh cũng không tệ lắm. Đường về là tôi bay về nhà, đêm nay quá kỳ diệu, vừa mở cửa bước vào nhà, mùi rượu ập vào mặt, một người đang nằm sóng xoài trên đất. Lâm, tôi vội vàng đỡ cô ấy dậy, nấu cho cô ấy chén canh giải rượu. 2 tiếng sau, cô ấy dần tỉnh lại. Thế này là sao? Lâm tặc lưỡi, đột nhiên tao thấy mày nói rất đúng. Đàn ông già đúng là tao không thể khống chế được. Tôi thăm dò, cho nên, Lâm thở dài, không theo đuổi nữa, từ bỏ. Tôi gật đầu, kịp thời ngăn tổn thất, tốt rồi. Lâm quay sang nhìn tôi, sao? Mày cũng từ bỏ? Tôi, không có, tao thành công. Lâm im lặng mấy giây, sau đó đánh tôi đuổi ra khỏi cửa. Một ngày nào đó trong tuần sau, tôi đang xem Tống Trầm pha chế rượu ở đảo yêu. Anh cười, em nhìn gì vậy? Tôi thành thật, nhìn bạn trai em. Có lẽ tôi quá trắng trợn nên Tống Trầm không biết nói gì, đành bật cười. Bốp, đột nhiên có tiếng vỡ bên cạnh truyền tới. Dưới chân Ngụy Kiều Sinh có một chai rượu vỡ, anh ấy ngẩn người một lúc lâu rồi mới cúi xuống thu dọn. Một người pha chế khác thò qua, anh Trầm, ông chủ dạo này sao vậy? Tính ra thì đây là chai rượu thứ 4 anh ấy làm vỡ. Tống Trầm liếc mắt nhìn bên kia một cái rồi nhanh chóng thu hồi tầm mắt. Không có gì, cây cổ thụ nở hoa. Tôi nhìn Ngụy Kiều Sinh chằm chằm cả đêm, người này thất hồn lạc phách cả đêm. Tôi túm tay áo Tống Trầm, cha nuôi anh sao vậy? Tống Trầm không nói, hỏi ngược lại tôi, bạn em lâu lắm rồi không thấy đến quán bar. Tôi gật đầu, nó nói nó mệt mỏi rồi. Tống Trầm cười, lão Ngụy tuy lớn tuổi nhưng thật ra không có kinh nghiệm yêu đương. Tôi hoảng sợ, quay đầu nhìn về phía Ngụy Kiều Sinh, người này dáng vẻ lãng tử tình trường, không ngờ lại là ông chú ngây thơ. Vậy nên bây giờ Lâm biến thành gái đều tán tỉnh rồi cao chạy xa bay. 1 tháng sau, Tống Trầm trở nên cực kỳ bận rộn, nguyên nhân không có gì khác ngoài việc ông chủ kia của quán bar đảo yêu không rên một tiếng bỏ chạy mất. Lâm gọi điện thoại cho tôi, tao đi du lịch Vân Nam, sao Ngụy Kiều Sinh lại đuổi theo tới đây? Có phải mày cho địa chỉ không? Tôi giả ngu, mày nói gì? Sao tao không hiểu? Lâm nghiến răng nghiến lợi, Lâm Tinh, mày đừng có giả ngu với tao. Tôi, hả? Mày nói lớn lên, tao không nghe. Alo, sao tín hiệu gián đoạn vậy? Lâm, chỗ tao tín hiệu không tốt, tao cúp trước.
nói rồi tắt điện thoại, quay qua chừng người bên cạnh. Lần này em bị chụp mũ thấy sắc quên bạn. Tống Trầm vỗ vỗ vai tôi. Chúng ta phải tin lão Ngụy. Cuối năm 22, tôi và Tống Trầm cùng đón năm mới. Pháo hoa nở rộ trên đầu chúng tôi nhìn đến hoa mắt. Tống Trầm đứng sau lưng ôm tôi tặc lưỡi, anh gục đầu lên vai tôi. Sao vậy em? Tôi cứ cảm thấy chúng ta hơi nhanh quá. Tống Trầm im lặng, một lúc sau mới nói nhỏ, anh cũng định từ từ, vì anh không chắc chắn. Anh dừng lại một chút rồi nói, nhưng lần đó trong nhà ở phố Tây Bình, anh thấy lá thư tình em viết cho anh, rồi lại thấy dáng vẻ như đối mặt cường địch của em. Anh biết, có lẽ anh có thể đi nhanh hơn. Tôi sốc, thư tình của tôi, rốt cuộc anh vẫn thấy. Tống Trầm đúng là táy máy mà. Tôi xấu hổ dẫm chân anh một phát. Tống Trầm cười, ôm tôi chặt hơn. Giao thừa, xung quanh mọi người reo hò, một đóa pháo hoa lộng lẫy nổ tung trên đầu chúng tôi. Một năm mới đã đến, năm mới bắt đầu, vạn vật đổi mới. Ngoại truyện, Cố Lâm, Ngụy Kiều Sinh. Khi Ngụy Kiều Sinh tìm được tôi ở Vân Nam, tôi đã biết Lâm Tinh phản bội tình đồng chí của chúng tôi. Gọi điện thoại qua, quả nhiên là vậy. Còn mén chết tiệt này. Tôi cúp điện thoại, mở rèm cửa nhìn xuống. Ngụy Kiều Sinh đang kéo vali đứng bên dưới hỏi chủ homestay. Xin chào, có cô gái tên Cố Lâm ở đây không ạ? Chủ homestay là một cô lớn tuổi hiền lành. Bà tỏ vẻ áy náy. Xin lỗi, chúng tôi không thể tiết lộ thông tin của khách. Nhưng lại vô thức quét mắt về phía phòng của tôi. Ngụy Kiều Sinh rất tinh ý, lập tức chú ý vẻ khác thường của bà, quay người nhìn qua đây. Tôi không kịp tránh nên đối diện tầm mắt anh. Tôi sững người, sau đó giơ tay cười nói, hi, trùng hợp quá. Ngụy Kiều Sinh nheo mắt nhìn tôi, trùng hợp cái gì? Tôi cố ý đến tìm em. 10 phút sau, chúng tôi ngồi trong sân nhìn nhau. Tôi ngước lên nhìn anh, dưới mắt Ngụy Kiều Sinh có quầng thâm xanh xanh, trên cằm râu mọc lún phún, mái tóc dài buộc tùy tiện, có vẻ lười biếng tự do. Nhìn thấy ánh mắt tôi, giọng điệu anh không tốt lắm. Sao? Chê tôi luộm thuộm? Không lôi thôi, rất đẹp trai. Nhưng tôi không nói vậy, chỉ hỏi lại anh đến đây làm gì? Ngụy Kiều Sinh lấy một điếu thuốc trong bao thuốc ra, sau lại không biết nghĩ tới gì mà bực bội cất thuốc vào. Tìm em. Anh nhướng mắt nhìn tôi. Cố Lâm, chọc ghẹo tôi xong thì chạy, có phải hơi vô trách nhiệm không? Tôi sốc toàn tập. Chọc ghẹo? Anh dùng từ kiểu gì vậy? Cơm có thể ăn bậy nhưng nói không thể nói bậy nha. Ngụy Kiều Sinh cười khẩy. Ô, vậy 3 tháng qua mỗi ngày em chạy đến đảo yêu của tôi làm gì? Tôi vừa định phản bác thì anh lại nói tiếp. 1 tháng trước, em nhân lúc say còn hôn tôi một cái, sờ soạng tôi 3 lần. Em nói đi, như thế là thế nào? Tôi cứng họng. Đó là ngoài ý muốn, nhưng đúng là tôi đã làm. Tôi ho khan một tiếng. Tiểu lượng của tôi không tốt thì anh cũng biết mà. Ngụy Kiều Sinh, đó không phải là lý do. Dù sao thì tôi cũng thiệt thòi, em phải chịu trách nhiệm. Tôi phun ngụm trà trong miệng ra ngoài, không phản ứng được gì. Người này bị ai xuyên vào sao? Sao giống như hoàn toàn thay đổi thành người khác? Lúc trước đi quán bar bao nhiêu lần, anh đều đối xử với tôi hờ hững, lạnh lùng cao ngạo muốn chết. Bây giờ đang làm gì đây? Lần giao đấu này đã kết thúc trong sự thất bại của tôi. Tôi lấy cớ đau bụng vội vàng trốn khỏi hiện trường. Ngụy Kiều Sinh cũng mang hành lý vào ở tại homestay. Cả đêm trằn trọc không ngủ được. Hôm sau trời mới hừng sáng, tôi bò ra khỏi giường đi dạo ở bờ sông gần đó. Gió sông lành lạnh, tôi ngồi trên tảng đá, nhìn ra mặt sông phẳng lặng, đầu óc rối bời như cuộn chỉ rối cuối cùng tỉnh táo lại. Lúc trước đi quán bar gặp Ngụy Kiều Sinh đúng là ngoài ý muốn. Sau đó Lâm Tinh dẫn anh chàng pha chế ở quán bar đi, đầu óc tôi nóng lên cũng làm ra trò cười như vậy. Thật ra trước đó tôi vừa kết thúc một mối tình, người kia hơn tôi nhiều tuổi nhưng quan tâm, phong độ, nhẹ nhàng. Anh ta có thể dễ dàng điều khiển tâm trạng của tôi. Thời gian lâu dần, anh ta bắt đầu đối xử với tôi khi tốt khi xấu, lúc nóng lúc lạnh. Tôi cũng bắt đầu trở nên sợ được sợ mất, nhạy cảm. Lâm Tinh là người đầu tiên nhận ra sự bất thường của tôi. Cô ấy nói tôi bị thao túng tâm lý. Được cô ấy động viên, giúp đỡ, tôi chia tay anh ta. Kết thúc mối tình khiến tôi đau khổ dày vò này. Lần đầu tiên nhìn thấy Ngụy Kiều Sinh, tôi nghĩ anh ấy giống như người yêu cũ của tôi. Có lẽ xuất phát từ hà giận hoặc trả thù, tôi cố tình tiếp cận anh ấy. Từ phương diện nào đó, Lâm Tinh nói tôi là gái đều cũng không sai. Nhưng Ngụy Kiều Sinh quá xa xôi. Tôi cố gắng kéo quan hệ với anh, thậm chí mượn men say làm vài điều điên rồ. Xong việc, tôi nhìn tay anh đỏ ửng lên, sững sờ. Mãi đến lúc đó tôi mới biết, anh ấy nhìn như lãng tử tình trường nhưng thực ra lại là một ông già ngây thơ. Phát hiện này khiến tôi hơi khủng hoảng. Tôi cảm thấy mình đã làm sai điều gì đó. Dù sao thì lúc trước tôi chỉ muốn chơi đùa,
Vì không biết nên đối mặt với anh ấy thế nào, tôi đã chạy trốn theo bản năng, chạy một đường, chạy mãi tới Vân Nam. Suy nghĩ quay về, tôi thở phào nhẹ nhõm, vừa định đứng lên thì một bàn tay đã đặt lên vai. Em gái, sao ngồi đây một mình vậy? Một người đàn ông mặc đồ thể dục chạy bộ không biết đứng sau lưng tôi từ bao giờ, bàn tay đặt trên vai tôi còn vuốt ve. Tôi cau mày, cảm thấy buồn nôn, đang định cho hắn ta một cú quăng qua vai để dạy hắn cách làm người thì một tiếng gầm cách đó không xa vang lên. Mày buông cô ấy ra! Ngụy Kiều Sinh lao tới, tung một cú đấm trong ánh mắt hoảng hốt của tôi. Bệnh viện, tôi nhìn Ngụy Kiều Sinh mặt mũi bầm dập, cạn lời. Tay giả chân yếu sao mà còn thích đánh nhau thế? Ngụy Kiều Sinh nghe vậy quay phát sang nhìn tôi, em nói ai già? Tôi nhún vai, ai bó bột thì tôi nói người đó. Anh lườm tôi, không nói. Một lúc lâu sau, Ngụy Kiều Sinh mở miệng, tôi đã hỏi qua Lâm Tinh một ít việc của em. Tôi ngạc nhiên, chưa kịp lên tiếng thì lại nghe anh nói, Cố Lâm, tôi với tên khốn kia khác nhau. Trước kia không trả lời tin nhắn của em cũng không phải cố ý, tôi chỉ nghĩ tôi phải cho bản thân một thời gian, tôi phải suy nghĩ kỹ xem có sẵn sàng để bắt đầu một mối quan hệ hay chưa. Anh nhìn tôi, vẻ mặt nghiêm túc, tôi lớn hơn em ở cùng tôi là em thiệt thòi, vì vậy tôi cũng muốn cho em một khoảng thời gian để em suy nghĩ kỹ càng. Dứt lời, anh cười khổ, nhưng không ngờ em lại chạy mất. Tôi ngẩn người nhìn anh nói những điều này, tôi không biết, thật sự ngẫm nghĩ lại thì tôi chưa từng hỏi qua ý nghĩ của anh. Tôi im lặng hồi lâu, cuối cùng dưới cái nhìn chăm chú của anh, xuống giọng. Em, suy nghĩ đã. Tôi đỡ Ngụy Kiều Sinh ra viện, bác sĩ đi ngang qua dặn dò. Sức khỏe ba em rất tốt, nghỉ ngơi mấy hôm là không sao. Tôi cúi nhìn chiếc áo khoác hoạt hình mình đang mặc, nhìn dáng vẻ tiều tụy vì nằm viện của Ngụy Kiều Sinh, rơi vào trầm tư. Trước khi Ngụy Kiều Sinh nổi điên phá hủy bệnh viện, tôi vội vàng mang anh đi. Tôi ở Vân Nam một tuần, Ngụy Kiều Sinh cũng ở đây một tuần. Công ty có việc gấp giục tôi về, tôi suy nghĩ rồi vẫn đi gõ cửa phòng Ngụy Kiều Sinh. Khi anh mở cửa, tôi ngửi thấy mùi thơm thoang thoảng. Nhìn kỹ lại, râu cạo sạch sẽ, tóc cũng cắt tỉa từ lúc nào. Nhìn trẻ hơn rất nhiều. Tôi cong cong môi, cây cổ thụ nở hoa rồi. Ngụy Kiều Sinh ra vẻ bình tĩnh, ho khan một tiếng, có việc gì sao? Tôi nói, ngày mai em về. Ngụy Kiều Sinh sửng sốt, vẻ thất vọng thoáng qua trên mặt anh. Hiểu rồi, vậy anh. Tôi ngắt lời anh, em tới để hỏi anh muốn về cùng em không? Ngụy Kiều Sinh, hả? Tôi cười, bây giờ em cảm thấy hai người cùng đi có lẽ thú vị hơn một người. Ngụy Kiều Sinh, chúng ta đi cùng nhau đi. Ngụy Kiều Sinh yên lặng nhìn tôi, rồi cũng mỉm cười, được. Chúng tôi quay về vừa lúc giao thừa, ngoài cửa sổ, pháo hoa nổ đầy trời. Tôi tựa vào xe nhìn, Ngụy Kiều Sinh nắm tay tôi. Khi về anh dẫn em đi bắn pháo hoa. Tôi cười, được. Đường phố đông nghịt người, tôi tinh mắt, thoáng thấy hai bóng người quen thuộc trong đám đông. Em thấy Lâm Tinh với Tống Trầm. Tôi vui vẻ quay sang, chúng ta cũng xuống đi. Ngụy Kiều Sinh nhìn qua bên đó, đừng quấy rầy thế giới hai người của họ. Hơn nữa, anh không muốn đón giao thừa với cái hũ nút Tống Trầm đó. Anh nói vậy, tôi nhớ ra một chuyện, trên danh nghĩa anh là cha nuôi Tống Trầm, cho nên bây giờ tôi với Ngụy Kiều Sinh có thân phận phụ huynh. Thật CMN viển vông. Tôi cảm khái, Lâm Tinh với Tống Trầm có thể gặp lại nhau giữa biển người mênh mông, đúng là duyên phận. Ngụy Kiều Sinh bật cười, duyên phận gì? Đó là điều hiển nhiên. Anh giải thích, ban đầu không định mở quán bar đảo yêu ở đây, anh thích một chỗ ở thành phố bên. Nhưng Tống Trầm cứ muốn ở đây, cậu ta nói muốn thử thời vận. Tôi kinh ngạc, cậu ấy nói thời vận là Lâm Tinh à? Ngụy Kiều Sinh gật đầu, xem ra vận may cậu ấy không tồi. Ngạc nhiên qua rồi, tôi hỏi lại anh, vậy chẳng lẽ anh không may mắn sao? May chứ, Ngụy Kiều Sinh kéo tay tôi, vận may nửa đời của anh đều tiêu hết ở đây. Khi đang trò chuyện, đồng hồ chỉ đến số 0, tiếng reo hò của mọi người tràn qua cửa kính ô tô, chúc mừng năm mới. Năm mới bắt đầu, vạn vật đổi mới. Tôi quay sang, chúc mừng năm mới, anh Ngụy. Chúc mừng năm mới, em Cố của anh. Toàn Văn Hoàn, trên đây là câu chuyện ngôn tình, tên là Quán Bar Lãng Mạn, từ Thách Đố Tiểu Lượng đến Tình Yêu Bất Ngờ. Tác giả Bắc Qua, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.